Trong 20 năm qua, đã có 35 cơn bão mạnh từ cấp 10 trở lên đổ bộ vào đất liền nước ta, nhưng chưa có cơn bão nào gây ra những thiệt hại khủng khiếp như Linda. Các anh ở ngoài Hà Nội, Quan Liêu, vùng biển Kiên Giang là vùng biển thánh địa, chưa bao giờ có bão. Các anh ở ngoài đấy không hiểu trong vùng này. Cái câu nói ấy của một đồng chí phó chủ tịch tỉnh nó dẫn đến là không hành động gì. Hơn 3.000 người thiệt mạng và mất tích. 20 năm trôi qua, người dân vẫn bị ám ảnh bởi những gì do cơn bão số 5 có tên quốc tế là Linda gây ra. Có những người phụ nữ mãi mãi mất đi chỗ dựa khi người chồng bỏ lại sự sống nơi biển khơi. Cô biết cái gì 21 năm mà mình quên không được là cô biết khổ cỡ nào. Trong cái cuộc đời làm dự báo của tôi không bao giờ quên được những cái ngày tháng lúc đó. 20 năm vẫn chưa đủ để quên một nỗi đau. Những ngày cuối tháng 10 năm 1997, như thường lệ, nhiều ngư dân Cà Mau đón bình minh trên biển. Họ ra khơi và mong ngày trở về tôm cá đầy ghe. Trên đất liền, những người phụ nữ làng chài ngồi đan lưới cho chồng. Cùng lúc đó, chiều tối ngày 30 tháng 10 năm 97, một vùng áp thấp hình thành ở Nam Biển Đông. Đến đêm ngày 31 tháng 10, vùng áp thấp mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới và trong một thời gian rất ngắn, sáng ngày 1 tháng 11 năm 97, áp thấp nhiệt đới mạnh lên thành bão. Cơn bão số 5 có tên quốc tế là Linda. Cơn bão với cái tốc độ là từ 15 cây số, sau đấy tăng dần lên 20 cây số và hướng di chuyển là tương đối ổn định theo hướng Tây Tây Bắc. Cơn bão này có 3 điểm đặc biệt là cái thứ nhất là bão mạnh lên tương đối là nhanh. Cái thứ hai là di chuyển rất nhanh, một trong những cơn bão di chuyển nhanh mà tôi từng biết. Và cái thứ ba là cái hoàn lưu của bão rất là lớn. Khi mà nó phát triển mạnh lên thì cái hoàn lưu nó cũng mở rộng ra. Cơ quan dự báo khí tượng thủy văn là xác định rằng đây là một cơn bão hết sức nguy hiểm và là thông tin trên các dự báo trên các phương tiện thông tin chúng gửi các bạn tin cập nhật sang Ủy ban phòng chống bão lụt Trung ương. Cách bờ biển xã Đất Mũi hơn 10 hải lý, ngoài đáy hàng khơi, các ngư dân vẫn đang bình thản đóng đáy. Bánh bèo vẫn chín rồi. Mày gọi dằn ở đây. Họ giăng những miệng lưới có đáy sâu trên biển, ngồi trong con nước để quyết định buông kéo lưới. Trên những căn tròi nhỏ chênh vênh giữa biển, hàng chục người chờ đến giờ rút đáy để thu hoạch rồi về với gia đình. Mọi thứ bình yên như vốn có. Cơn bão cách bờ Cà Mau cỡ khoảng 700 cho đến 800 cây số và cách Ninh Thuận cỡ khoảng 450 cây số. Chúng tôi lập tức phát cái tin báo khẩn cấp. Đây là một trường hợp hết sức nguy hiểm cho ngư dân, đặc biệt trên cái ngư trường lớn của các tỉnh miền Nam. Các anh ở ngoài Hà Nội, Quan Liêu,
Vùng biển Kiên Giang là vùng biển thánh địa, chưa bao giờ có bão. Các anh ở ngoài đấy không hiểu trong vùng này. Cái câu nói ấy của một đồng chí phó chủ tịch tỉnh nó dẫn đến là không hành động gì. Khi đó trên vùng biển Cà Mau có hơn 700 tàu thuyền đang đánh bắt, cùng với đó là sinh mạng của hàng nghìn con người. Không ai biết thảm họa sắp ập xuống. Có nghe được cái tin bão rồi, nhưng là đằng này cũng chủ quan thôi. Hồi đó giờ đâu, ở dưới này đâu có nghe bão tố gì đâu, thì cũng đi làm như bình thường vậy thôi. Tính làm một buổi thì vô rồi được rồi. Đâu có ngờ quá trời bão lớn, đâu biết. Hoàn toàn ở xứ này không ai biết cái bão này làm sao. Nhưng mà chỉ có mình nên tôi biết được cái gió bão. Vì chỗ đó mà tôi cũng chạy dài theo xóm, rồi kêu bà con để chặn nhà cửa để bảo vệ cơn bão. Thì cũng có số người họ làm, họ tin tưởng, nhưng mà có số người họ không tin. Những dự báo đã được đưa ra nhưng không nhiều người tin đó là sự thật. Khoảng 18 đến 19 giờ ngày 2 tháng 11, bão đã đổ bộ vào bờ biển hai tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu với sức gió vùng gần tâm bão cấp 10, có lúc giật trên cấp 11. Sau khi đi vào đất liền, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây và đến khoảng 3 giờ sáng ngày 3 tháng 11, tâm bão đi qua bán đảo Cà Mau vào vịnh Thái Lan. Những dãy hàng khơi đã bị bão đánh sập, hàng chục người trên chòi canh đêm đó rơi xuống biển, trong đó có con trai của bà Trần Thị Mỹ Dung. Rồi đâu có trở tay kịp, 9 giờ đêm ở ngoài biển rồi, tối cái nhà sập chòi. Trời ơi, lại giái trời Phật, trái giái cho nó trôi đâu, cho 5-3 năm, 2-3 năm nó về cũng được. Cũng mừng con mình. Rốt cuộc cũng không có gì hết luôn, tới năm nay 20 năm rồi. Đau khổ dữ lắm. Cảnh nào mà gần cảnh mất con. Không kiên cố như bây giờ, những mái nhà siêu vẹo ở vùng đất mũi 20 năm trước dễ bị tổn thương trước thiên tai. Hàng trăm nghìn căn nhà đã bị hư hại và sập đổ hoàn toàn. Cảnh tượng tan hoang chưa từng thấy. Mưa tầm tã hoài. Đến 3 giờ chiều thì được cái tin là đài báo á, bão nó đến là Cà Mau. Tôi cũng chưa có nói là cũng bão ở đất mũi đó. Từ chỗ đó mà tôi mới vận động bà con là thôi bây giờ bão đến rồi. Thì có những bà con ta nói thôi, không có đâu. Thì gió trong mưa là bình thường mỗi lần thôi. Nhưng mà sự thật của nói, khi dần từ 3 giờ chiều là gió nó thét lên. Nhà ở đây sập hết, tóc mái sập hết, nó không còn nữa. Một cơn bão hiếm thấy, một cơn bão hoạt động có quy luật, nhưng những cái giá trị về chỉ số cường độ, về giá trị tất cả là hiếm thấy trong vòng 100 năm trở lại đây của các tỉnh miền Nam. Đã có hơn 3.000 người chết và mất tích ở những nơi cơn bão đi qua. Hơn một thế hệ ngư phủ mất đi, thiệt hại vô cùng nặng nề. Cửa biển Khánh Hội, sông Đốc trở thành bãi tập kết xác người vớt được từ biển về trong gần 20 ngày sau bão. Cơn bão gọi là thiên tai thế kỷ với trong đó có vùng đất ở cực Nam trên đất liền của Tổ quốc. Trường hợp mà không nhận được đến thì mình có một vị trí, bố trí một vị trí ở bên khu vực 6 trong đánh số thứ tự. Những trường hợp mà tử thi chết trong 48 tiếng á, khó mà lăn tay được.
chúng tôi lột cái tay nạn nhân ra. Từ nhân đó mình trồng vô tay mình. Mình lăn vô cái giấy để mình cho nó gõ được cái lằn cái găng tay. Cái kinh sáng mới là chết 300 mấy chục người mà chỉ vớt được có 2 tay, còn bao nhiêu thì mất đâu hết. Cái cảnh nhìn thấy nó quá điêu tàn. Cuộc vật lộn giằng co giữa sự sống và cái chết ở trên biển còn khốc liệt hơn nhiều. Trong lúc cái con tàu nó sắp chìm á, là mỗi người cũng chuẩn bị một món đồ để cứu hộ mình. 3 người kia là ôm 3 phao tròn nhỏ, còn đằng này là chuẩn bị là ôm phao bảo hiểm á. Thì đằng này vừa xịt lên đầu la lên, đầu 4 người xúm lại chỉ ôm một cái phao mà lội. 8 giờ sáng thì thấy ông anh ông quá trời đủ sức rồi. Thấy vậy tôi biết mệt. Cũng tính là chịu hết nổi, tính buông, tính là cũng như là mình đã không còn sức để chống cự nữa. Nhưng đâu thời mai gặp được cái khúc dừa khoảng 2 thước, cái ngọn dừa nó đã mục, là mình ôm được cái ngọn dừa đó, đầu sống nó thẳng ra ba. Đưa một hồi thấy quá trời đuối rồi, giờ đói quá, bị 2 ngày không ăn cơm rồi. Rồi mình mới bẻ cái đọt dừa đó, mình nhai ăn nuốt ra. Nhưng mà cái ngọn dừa nó 3 cái sớ nó dài đâm, sau đó đâm vào bao tử mình. Bây giờ vẫn còn đau, giờ cũng đi điều trị hoài. Trong lúc ghe chuẩn bị chìm đó, tôi thì chủ ghe, trong đó cũng tài công, kêu anh em tập trung vào phía trước á, rồi mình kết bè lại. Thì đâu có gì đâu làm bè đâu, chỉ có mấy cái phao với can đó, mình cột chùm nhau rồi động viên anh em, nói anh em bây giờ chừng nào ghe mình chìm hay mình xuống biển luôn. Cái thứ hai nữa là mình nói với anh em, nó nói là chết chung, sống chung. Lúc tôi nè cảm thấy mệt lắm, cảm thấy sống hết nổi rồi đó. Nói anh em thôi bỏ tôi ra đi, tôi sống không nổi đâu. Từ cái lúc đó mình mới cảm thấy cái tình người á nó quyến, người ta mới ôm mình, gọi là gán để ghe tới. Cái lúc đó mình mới quý cái con người ta. Rồi tôi thấy tôi sống không nổi rồi, tôi mới tháo cái đồng hồ ra tôi cho thằng bạn tôi. Thôi mày giữ cái đồng hồ này, giữ để làm kỷ niệm đi chứ tao sống không nổi. Thì tôi trôi khoảng chừng 100 mét à, thì ghe đã chạy tới. Thì anh em mới kêu tôi lội gán vô ghe, thì ghe người ta cứu lên bờ, lên ghe. Tôi lên ghe tôi mới kêu cái anh tài công thế này, anh ơi, anh cố gắng cứu không. Anh nói được, anh kêu cứu thằng em của tôi á. Còn thì những người làm như mình cũng đau lòng chứ, mình cũng thấy đau lòng chứ, nhưng mà biết làm sao hơn được. Trong cái cuộc đời làm dự báo của tôi không bao giờ quên được những cái ngày tháng lúc đó. Rất nhiều người không bao giờ quên được những ngày tháng ấy. Bà Trần Thị Lăng ở xã Khánh Hội đón được người con trai trở về sau cơn bão số 5.
Nhưng chồng bà đã mãi mãi nằm lại ngoài khơi xa. Tính cả hai bên nội ngoại, bà Lăng phải chịu tang 11 người khi ấy. Nói 20 mấy năm thì 20 mấy năm gì chứ. Mình suy nghĩ lại ông đi mần biển giả mà tang thay nát thịt mà không có về được, mình khổ như trời. Cô biết bây giờ 21 năm mà mình quên không được là có biết khổ cỡ nào. Bằng đêm trong bụng có gối của ổng hồi đó đó, tôi cũng để ý gì đó, tôi để trong bụng cho ổng vậy. Mình suy nghĩ là như là ổng nằm trong bụng với mình. Tôi lúc đó thì đi tìm ổng. Nhỏ em thứ 10 nó đi ra tới hòn nó kiếm thì nó nói hết rồi chứ ơi, quá trời người ta chết ở ngoài chất đống như là củi vậy á. Tìm người không gặp rồi về tôi cũng suy nghĩ, tôi nói giờ nếu đi hoài là hết tiền, con mình không có sống. Thôi giờ mình đi tìm cũng như cái mai rủi là gần đây thôi, chứ mình đừng có đi tới hòn này hòn kia là nó hết tiền. Mình suy nghĩ cũng nói như là nếu sống thì phải về rồi. Có ở mà tới cả năm trời rồi. Rồi cái mấy cô mấy gì nó nói giờ thì mình hy vọng tới đâu thì mình làm tới đó vậy thôi, chứ bây giờ nếu mình làm hết tiền thì con mình sẽ khổ. Nhà nước cho nhiêu là tôi đi hết, tôi đi tìm hết luôn. Tìm tiếp tìm quyết không có rồi thôi, về lập bàn thờ lên thờ cúng côn. Như tôi lại cái bàn thờ tôi nói chuyện với ông là con người tôi nó làm như là mình nghĩ là ông ở nhà là mình bớt cái đau khổ trong lòng mình. Rồi mình cũng còn hy vọng trong bụng nghe, 4-5 năm mà tôi còn hy vọng. Tôi nói cũng như chắc có thể là nghe người ta đồn, người ta nói tắt nước ngoài nhiều lắm, rốt cùng không có. Rồi tuyệt vọng nhất là không nhớ tới con tôi luôn đó. Đêm là tôi thức từ chiều tới sáng, từ sáng tới chiều là không bao giờ nhắm mắt được. Chịu đựng là biết là tôi mua thuốc ngủ mà thuốc ho đỏ than là tôi uống hàng đêm luôn đó. Hàng đêm luôn là tôi phải uống vô là tôi ngủ được cái giấc đó, hết cái viên thuốc đó là tôi thức tới sáng. Là tôi đi ra bờ ra ruộng tôi mần là tôi mới tưởng tượng là tôi sống được. Còn nếu tôi nằm trong bụng làm như tôi nghẹt tim. Bằng đêm là thức tôi nói chuyện ổng vô cho nó đỡ. Tôi nói tụi con gắng lo cho mẹ đi, đừng gắng giữ mẹ một thời gian nữa cho mẹ quên được cha mày bớt á, thì mẹ mới là lo cho con được. Từ từ mẹ con đi cấy rồi cấy mướn qua rồi đâu 3-4 có 10 mấy 20 tháng rồi. Cái 2-3-4 năm mẹ con nhỏ gì tôi vẫn đi cấy hết luôn. Đi cấy đâu cũng mấy năm, 5-6 năm đó. Cái bắt đầu thằng thứ hai nó bớt, nó đỡ lại, nó bình tĩnh lại rồi nó suy nghĩ. Nó nói mẹ ơi, hồi đó cha cũng mần nghề đó thôi, giờ con cũng nối tiếp nghề đó mần nữa. Giờ thì các con đều đã lớn, cuộc sống bớt vất vả hơn. Nhưng chưa bao giờ bà Lăng thật sự quên được những gì cơn bão Linda gây ra. "20 năm đi qua, người dân không còn dám chủ quan nghĩ rằng đồng bằng sông Cửu Long không bao giờ có bão. Ở đây như vậy, mày đứng ở đây mà, bớt tao đi ra. Mày ở đây nè. Cơn bão Nam Thìn trong câu ca thuở nào, giờ họ đã hình dung được qua những đau thương hiện hữu. Anh
Khoa cùng em trai và người anh cả may mắn sống sót sau cơn bão số 5. Nhưng giờ anh không còn đi biển. Anh lựa chọn ở lại trên bờ, thu mua mực của các chủ ghe để không còn phải đối mặt với biển động sóng dữ thêm lần nào nữa. Anh Tuấn, người trở về sau một đêm vật lộn trên biển, đã thận trọng hơn với công cuộc mưu sinh. Cái phao này nó cứu mạng tôi đem về để trong nhà vậy đó. Sau bị cơn bão đó là tôi không còn làm cái nghề hàng khơi đó nữa. Bây giờ mua được cái xuồng cũng vừa thôi chứ không bự. Đi đánh lưới là sáng đi chiều vô. Cũng lo cũng sợ lắm. Khi ra biển là nhớ tới nó là sợ. Sóng nó chụp vô vào người không là sợ, nhưng mà mình chỉ có ở đây mà không có đi học hành, không có học nghề học gì, chỉ có một cái nghề biển thôi, nếu không làm mình đâu có sống nổi. Thì cũng gắng mà bơi chải không làm. Rồi bây giờ là 2 thằng con nó cũng lớn nhưng mà nó sợ. Nó thấy cha nó vậy là nó sợ, không còn nào dám đi biển hết. Giờ đi là chỉ kêu bạn mà đi, lúc nào có bạn thì đi, còn không có thì cũng đậu thuyền nhà thôi. Cái lúc nào mà biển động á, không có đi biển đó, mình về nhà là ai kêu gì làm cái đấy. Như là ta kêu đặt máy hoặc là sửa máy, cất nhà, cái gì em làm cũng được hết. Tại vì ai kêu làm được là làm. Mình đi làm á, là một ngày công chỉ có 300.000 thôi. Còn nhiều khi mình đi biển á, có lúc êm á thì cũng được vài 3 triệu. Hàng ngày thì trang trải được, nhưng mà nó không có dư. Mỗi hôm hồi trước cơn bão á, đi làm là gió cỡ nào không đi được chứ. Sau này là bị tình trạng bão rồi rất là sợ, miễn mà có hơi gió là bắt đầu sợ, không dám đi ở nhà. Êm biển êm lắm mới đi. Mỗi khi đi làm là phải bắt thời tiết nghe rồi cho kỹ càng rồi mới đi. Bây giờ nếu mà có đi biển thì cũng trang bị đầy đủ chứ. Trước khi đi là phao rồi mấy định vị, mấy la bàn đồ nó có, hồi xưa có mấy thông tin đồ hết. Bây giờ đi làm nó cũng khỏe hồi trước. Còn khơi nào không Khơi? Một 4 cái rồi thế mà. Tốt đầy đủ à? Cho dù thói quen dựng nhà ven biển để sinh sống của bà con nơi đây vẫn vậy, nhưng ý thức phòng chống thiên tai của người dân Cà Mau, nhất là những người đã trải qua hay chứng kiến cơn bão số 5, ít nhiều đã có sự thay đổi. Sự thay đổi ấy là cần thiết để ứng phó với những hiểm họa bất ngờ vẫn luôn tiềm ẩn từ tự nhiên. Trong 20 năm qua, ngoài Linda, đã có thêm những cơn bão mạnh khác đổ bộ vào vùng đất này. Sau 20 năm kể từ cơn bão Linda 1997 thì chúng ta thấy là rõ ràng là cái số lượng các cơn bão đổ bộ và ảnh hưởng trực tiếp đến các cái tỉnh miền Đông và miền Tây Nam Bộ tăng lên rất nhiều. Chúng ta có thể nhớ đến là 2006 thì có cơn Durian. Sau đó thì 2012 thì lại có cơn Pakha. Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu thì cái số lượng cơn bão ở trên Biển Đông không tăng lên, nhưng mà cái tần suất và các cái cơ hội lặp lại của cơn bão ở trên cái vùng biển phía Nam là tăng lên rất nhiều. Số lượng các cơn bão đi nghiêng về phía Nam cũng tăng lên rõ rệt. Cái khả năng lặp lại cái cơn bão mà chúng ta gọi là cơn bão một đời người mới gặp một lần ấy, thì bây giờ sẽ phải là cỡ độ 5-10 năm là nó sẽ lặp lại một lần, và thậm chí có thể có những cơn bão mạnh hơn cơn bão Linda rất nhiều. Không ai biết trước được điều gì sẽ đến trong tương lai, nhưng chúng ta có thể giảm thiểu thiệt hại nếu có sự chuẩn bị ngay trong hiện tại. Tỉnh Cà Mau là xem cái nhiệm vụ phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn là một trong nhiệm vụ là trọng tâm. Hiện nay coi như là các cái phương tiện đánh bắt thì có cái công suất lớn hơn, rồi cái trang thiết bị phục vụ cho công tác đánh bắt là trang bị đầy đủ. Đối với tỉnh Cà Mau thì có 69 cái phương tiện mà tham gia vào cái đội tàu cứu hộ cứu nạn khi có thiên tai xảy ra. Tại các địa phương có nhiều người chết và mất tích, tượng đài Linda đã được xây dựng để tưởng niệm các nạn nhân của cơn bão số 5. Trên tượng đài này ghi lại những con số thiệt hại do cơn bão gây ra.
như một lời nhắc nhở cho nhiều thế hệ sau. Hàng năm, vào ngày mùng 3 tháng 10 âm lịch, người dân địa phương lại đến thắp hương cầu nguyện cho linh hồn những người đã mất, những người bỏ lại nắm xương cuối cùng dưới đáy biển sâu. Thế hệ trước truyền dạy cho thế hệ sau, kể lại nỗi ám ảnh Linda, coi đó là bài học không thể quên trong suốt cuộc đời. Họ cũng thường nhắc lại nỗi đau trong đám giỗ của các gia đình, trong các lễ tưởng niệm, để câu chuyện bi thương ấy không bị lãng quên. Hơn ai hết, những người từng trải qua thảm họa ý thức được rằng thiên tai có thể đến ngay khi chúng ta ít lường nhất.